Xin chào các bạn, chắc các bạn đã nhận ra đây là hình ảnh của cô bé Thánh Sún Ngân Thảo trong chương trình Thách thức văn hài mới đây. Và nhân tiện hàm răng của cô bé rất là có duyên này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ghép một hàm răng trong Photoshop như thế nào. Khi mình lắp răng rồi, Thánh Sún Ngân Thảo nhìn rất là xinh đẹp phải không? Mời các bạn cùng xem mình làm như thế nào nha.
Các bạn nếu thích video thì hãy like và chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Nhớ hãy đăng ký kênh và nhấn chuông để theo dõi video tiếp theo mới nhất của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.